Chào các bạn, mình là Vi trong chương trình Việt Nam Cuisine with Vi. Hôm nay Vi có dịp về quê về quê với bạn thì được mọi người đãi cái món là cá nóc nướng trui. Thì mình có quay lại cái clip là mọi người làm như thế nào. Thì trước khi làm cá nóc nướng trui thì bạn phải sâu con cá lóc vô cái cây trúc. Rồi bạn cắm lên để thẳng như vậy nè. Xong rồi bỏ rơm lên, xong rồi đốt như đốt lửa trại vậy. Thì thời gian đốt thì khoảng 10 đến 15 phút. Thì trong lúc đốt thì bạn cứ liên tục bỏ rơm vô. Xong rồi sau khi mà lửa tàn thì bạn sẽ để đó một chút xíu cho cái hơi nó nóng. Thì cái hơi nóng thì làm cá nó chín, thơm và mềm. Bây giờ là bắt đầu bươi ra. Lúc nãy bỏ 3 con, giờ xem còn mấy con. Rồi 3 con cá. Sau đó thì mình mới lấy một cái con dao nhỏ, mình gạt bớt mấy cái tro với cái bụi đi. Nhưng mà bạn nhớ là lúc mình ăn á, thì mình vẫn ăn mấy cái vảy này luôn nha. Ăn cái da cá này luôn nha, không có bỏ đi da cá. Mặc dù là nó đen, nhưng mà cái da cá là cái làm cho cái cá nó ngon. Thì thật ra thì mình thì thích cá lóc nướng trui như vậy nè. Xong rồi chấm với lại muối ớt xanh, nhất là muối ớt xanh. Mà muối là phải muối hột, xong giả với ớt xanh, xong bỏ chút bột ngọt vô. Nhưng mà mấy người nhà dân nhậu hôm nay thì người ta thích trộn lá sầu đâu. Thì mình thấy lá sầu đâu thì nó hơi đắng đắng mà nó hơi nhẫn nhẫn, nhưng mà không biết sao mà mọi người thích món đó. Nên hôm nay là sau khi mà lột cá ra thì mọi người sẽ trộn với lại lá sầu đâu. Thì khi mà trộn lá sầu đâu thì mình sầu đâu chứ không phải sầu đông nha. Mọi người cứ hỏi mình là sầu đông ăn bị độc thì sao ăn, nhưng mà không phải. Thật ra thì từ lúc mình ở quê ở Quảng Nam thì không có lá sầu đâu này. Thì lúc về vô trong miền Nam thì mới nghe nói đến lá này. Vì lá này thì ăn nó hơi đắng đắng nhẫn nhẫn, nhưng mà trộn cũng là một trong những bài thuốc dân gian. Thì khi mà bạn lột cá, mà bạn lột cá thì cố gắng là giữ cái da, giữ cái da cá. Mà mình đó thì lúc đầu làm mình tưởng là lột thì cứ bỏ cái xương với lại cái đầu với lại cái ruột, mà hóa ra thì mấy người nhậu thì người ta thích nhất là cái phần đó. Cho nên là sau khi lột cái cá riêng thì phải để lại cái phần là xương, đầu với ruột để cho mấy ông nhậu, mấy ông mà dạ thì người ta thích ăn cái phần đó, bởi vì phần đó là ngon nhất. Đây, bạn thấy đây, cái hỗn hợp này là dưa leo, cà chua, lá sầu đâu, thịt ba rọi. Đây là cái cá lóc đây, mình bỏ lọt ra. Sau khi mà mình uống trộn thì mình trộn với nước mắm me. Thì mắm me là bạn bỏ khoảng me nè, đường nè, một chút nước mắm, xong rồi đâm tỏi ớt thiệt là nhiều vô, xong bạn làm một tô vậy. Thì lúc đầu thì bỏ khoảng 2 chén, xong rồi trộn tiếp, xong rồi bỏ thêm 1 hoặc 2 chén nữa tiếp theo, trộn cho nó đều. Phân đoạn cá lóc thì bỏ vô cuối cùng, vì cá nó rất là dễ nát ở cuối cùng. Với lại mình để cá vậy thấy nó cá ở lên trên thì nhìn nó đẹp hơn, nhìn hấp dẫn quá. Nhưng mà hôm đó thì mình thấy là ăn thì bên phía mấy bạn nam thì ăn món này là ăn sạch sẽ, mà bên phía bạn nữ thì có vẻ không thích lắm, là số mấy bạn chỉ ăn cá thôi, còn cái phần lá sầu đâu thì hình như là nó hơi đắng. Wow. Đó, thêm nước mắm me vô cho nó đều.
Rồi, quá ngon luôn. Mấy bạn nhất là mấy bạn ở miền Tây á, ăn món này nói ôi trời ơi nhớ quê quá. Thì sau khi coi clip này á, mấy bạn có thích món nào mới á, thì cứ viết comment cho mình, rồi mình sẽ làm món mới. Mấy món dân dã này thì mọi người gợi nhớ là quê hương. Có một số chị bên Mỹ cũng gửi tin nhắn cho mình nói trời ơi nhớ Việt Nam quá. Rồi, cảm ơn mấy bạn đã theo dõi nha. Giờ hấp dẫn chưa?